Xin chào các bạn. Để dễ dàng chăm sóc những cây hoa phong lan, nó luôn có rất nhiều nụ hoa được hồi sinh. Những chùm hoa phát triển nhanh. Có một cách chăm sóc rất đơn giản bằng một loại phân bón hữu cơ mà chúng ta rất dễ làm. Hôm nay tôi chia sẻ cho các bạn cách để những cây hoa lan yếu và chậm phát triển nó sẽ được hồi sinh. Và cách làm này chúng ta tiết kiệm cây xanh tốt, từ đó giúp cho hoa sẽ luôn nở nhiều, hoa luôn tươi đẹp và rực rỡ, hoa giữ trên cành đủ màu sắc. Và cách làm này giúp cho những chùm hoa phong lan nở rộ và đẹp rực rỡ quanh năm. Khi một cây hoa lan mua về hoặc đã trồng lâu thì các bạn cần phải gỡ bỏ những chiếc lá này ra khỏi cây, vì những phần thối này nó sẽ ảnh hưởng rất lớn đến hoa lan. Hoặc những chiếc lá bị vàng, chúng ta nên gỡ bỏ. Và điều này sẽ giúp cho cây được phát triển nhanh hơn. Khi gặp trường hợp như thế này, các bạn cần phải cách ly ngay. Nó sẽ ảnh hưởng rất lớn đến những cây hoa lan khác hoặc những cây còn khỏe mạnh. Sau đó hãy cắt bỏ những rễ hư và những rễ thối ra khỏi cây, vì những rễ này luôn có rất nhiều nấm và vi khuẩn ở đây. Khi các bạn làm điều này sẽ tạo điều kiện cho những chiếc rễ còn lại sẽ được thông thoáng và rễ mới sẽ được mọc nhanh hơn. Sau khi đã cắt xong thì những cành hoa này các bạn sẽ cắt và giữ lại từ 1 đến 2 mầm hoa. Nó sẽ rút ngắn thời gian phát triển những cành hoa ở đây, và điều này sẽ giúp các bạn tiết kiệm và chúng ta tận dụng những cành hoa này để phát triển thành những bông hoa mới. Tiếp theo, sử dụng bột quế. Bột quế có tính kháng khuẩn tự nhiên và là một trong những cách để đơn giản giúp cho những cành hoa lan được hồi sinh. Và hãy bôi vào những phần này của cây. Chúng ta chăm sóc tốt trong một khoảng thời gian thì những phần này sẽ hồi sinh những cành hoa mới rất nhanh. Và những phần lá mà các bạn vừa gỡ ra, chúng ta cũng cho vào đây một ít bột quế. Và cách làm này để giúp cho những phần này sẽ không bị thối nhũng thêm. Hoặc những phần cắt của rễ, các bạn cũng bôi vào. Nó sẽ tạo điều kiện cho những phần này không bị nhiễm nấm trong quá trình hồi sinh và rễ sẽ không bị thối. Sau đó hãy để cây ở nơi thoáng mát trong 1 ngày. Sau đó các bạn sử dụng bột quế và chúng ta hãy dùng một thìa nhỏ như thế này để giúp cho hoa lan được phát triển và được hồi sinh tốt hơn. Cho vào 500ml nước đun sôi.
và hãy để sau 1 ngày. Các bạn sử dụng vụn bánh mì. Khi sử dụng thì những bánh mì khô chúng ta đừng bỏ đi và hãy phơi thật khô, xay nhuyễn ra. Vụn bánh mì sẽ giúp cho những cây hoa lan được phát triển rất tốt và rất khỏe. Hãy dùng một thìa. Và chúng ta có thể sử dụng cho những lần kế tiếp. Cho vào 500ml nước ấm. Các bạn hãy để trong 1 ngày. Và sau 1 ngày, khi dinh dưỡng đã được hòa tan vào nước, các bạn hãy lọc vỏ cặn. Cho thêm vào 500ml nước. Các bạn hãy sử dụng ngay nước này để chúng ta làm sạch những chiếc lá. Và nó sẽ giúp cho những chiếc lá được sạch, không bị nấm, không bị côn trùng. Là một trong những cách làm đơn giản. Nó sẽ giúp loại bỏ bụi bẩn trên hoa lan. Khi làm cách này thì các loại côn trùng như nhện, riệp, bọ trĩ sẽ không còn trên hoa lan. Giúp lá luôn được sạch hơn, cây sẽ trao đổi chất được tốt. Điều này sẽ thúc đẩy giúp cho những cây hoa lan yếu và chậm phát triển sẽ nhanh được hồi sinh và phát triển tốt hơn. Với những cây hoa lan, khi các bạn trồng và chăm sóc tại nhà, chúng ta nên tận dụng những chất hữu cơ, cây sẽ bền vững. Nó rất bận. Sau khi đã làm sạch những chiếc lá ở bước thứ nhất, bây giờ đến bước thứ hai, các bạn hãy phun đều lên những cây hoa lan này. Và thực hiện vào buổi sáng, chiều lá sẽ khô lại rất nhanh. Nó sẽ giúp cho lá không bị nấm, không bị côn trùng. Và hãy nhớ phun đều 2 mặt lá. Vì dưới mặt lá này luôn tồn tại rất nhiều nấm và vi khuẩn. Hoặc vào ban đêm, các loại côn trùng hay bám vào đây. Có thể dùng phần còn lại để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Và nên áp dụng mỗi tháng từ 2 đến 3 lần. Nó giúp cho hoa lan được xanh, được khỏe. Là một trong những cách đơn giản để cho những cây hoa lan được xanh và được tốt hơn. Nó rất khỏe và bền vững hơn. Những chiếc lá phát triển rất xanh, lá mới được tốt hơn. Rất tuyệt vời. Hoặc các bạn cũng có thể dùng nó để chúng ta chăm sóc cho những cây hoa lan được trồng trong nước, tạo điều kiện cho rễ phát triển tốt hơn.
Và cách làm này mình đã chia sẻ rất nhiều trên kênh, các bạn có thể xem thêm. Và hãy chăm sóc cho những chiếc lá này. Để nó bảo vệ cho lá được khỏe. Một cách rất tuyệt vời. Những cây hoa lan được chăm sóc theo cách này trong môi trường trong nước sẽ được phát triển rễ và lá được xanh tốt hơn. Và sau một ngày thì những dưỡng chất có trong vụn bánh mì cũng đã nhiều hơn. Và ở bước thứ 3 này, các bạn hãy dùng nó cho vào nước bột quế. Nó sẽ tạo ra nguồn dinh dưỡng rất tốt. Sau đó hãy tưới nó vào gốc của cây. Và chúng ta nên áp dụng mỗi tháng từ 2 đến 3 lần. Hãy để trong 20 phút. Cách làm này sẽ giúp cho rễ được bảo vệ và những cây hoa lan được xanh và được tốt hơn. Sau đó các bạn dùng khăn và lau khô lại những chiếc lá này. Nếu cây đã dần thích nghi với môi trường bên ngoài thì chúng ta không cần phải làm điều này, vì cây đã có đề kháng rất mạnh. Còn nếu những cây hoa lan chỉ trồng trong môi trường khép kín thì các bạn nên lau để nó tránh ảnh hưởng đến những chiếc lá và gây lên thối lá. Vì khi nước đọng lại trên những kẽ lá này, nếu những cây chưa quen với môi trường bên ngoài thì nó sẽ bị thối lá. Sau đó lấy ra và để hoa lan ở nơi có ánh sáng. Nó sẽ giúp cho cây được khỏe mạnh, được xanh tốt. Và chỉ tưới khi chất trồng khô, không tưới nhiều nước. Và cách làm này nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn được xanh và được khỏe mạnh hơn. Một trong những phương pháp rất đơn giản và dễ. Hoa lan sẽ có được những chiếc lá cứng cáp và khỏe mạnh, rễ phát triển được tốt hơn. Và với cách làm này, sau 10 ngày, hoa lan của chúng ta đã được xanh và phát triển được tốt hơn. Lá cũng khỏe hơn. Khi các bạn sử dụng những cách làm như thế này, nó sẽ giúp cho những cây hoa lan rất nhanh xanh và khỏe. Vì trong quế luôn có tính kháng khuẩn và trong vụn bánh mì có chứa rất nhiều đạm và chứa nhiều dưỡng chất. Tương tự như nước vo gạo sẽ giúp cho cây được xanh và được khỏe hơn. Một loại dinh dưỡng tuyệt vời. Luôn có những cách làm và những phụ đề mình có chia sẻ trên kênh, các bạn có thể xem thêm. Hy vọng sẽ luôn giúp ích cho các bạn rất nhiều, để hoa lan luôn được khỏe mạnh. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.